salut kak, anehnya punya badannya ini bersih ya, mungkin di ini dirawat namanya disensor ini kan makan.
Con mèo. Mèo cũng là thú cưng phổ biến như chó. Hàng ngày chơi đùa với con người, mèo bản tính là động vật săn mồi, chuyên bắt các loài gặm nhấm gây hại như chuột. Con chó được nuôi cùng với con người. Ngoài mục đích làm thú cưng, chó còn giữ vai trò là con vật giữ nhà do bản tính trung thành của mình. Một số nơi, chó còn tham gia giúp con người đuổi các loài gặm nhấm gây hại. Chó nhanh nhẹn và có khứu giác rất tốt. Chúng có thể dẫn đường trong các cuộc đi săn hay chăn thả gia súc. Con bò. Bò là gia súc con người nuôi để lấy thịt, lấy sữa. Đây là hai nguồn thực phẩm cung cấp protein quan trọng bậc nhất đối với con người. Ngoài ra, bò còn được nuôi để lấy sức kéo trong nông nghiệp. Con ngựa. Vai trò của con ngựa, đặc biệt là thời xa xưa rất quan trọng. Ngựa nuôi là vật cưỡi phục vụ đi lại, thồ hàng và cả trong trận chiến. Con vịt. Con vịt là một loại gia cầm cùng họ với thiên nga và ngỗng. Chúng cũng có cổ và cánh ngắn hơn. Con vịt có bàn chân có màng được thiết kế để bơi. Bàn chân có màng của chúng hoạt động giống như mái chèo. Khi vịt ngủ, chỉ một bán cầu não của vịt là nghỉ ngơi, nửa kia vẫn thức.